Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh cuốn thịt nha, bánh ướt. Làm rất là đơn giản bằng cái chảo thôi à. Bánh của mình ngon giống như là bánh tráng nồi hơi vậy đó. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn ha. Phần bột là mình có 200g bột gạo lọc, 100g bột năng, chút muối nữa cho bánh đậm đà, 700ml nước ha. Mình dùng vậy là bánh của mình nó ngon à. Rồi cho hết 200g bột gạo vào trong thau để pha bột. Tiếp theo là 100g bột năng, nửa muỗng cà phê muối, 700ml nước thì các bạn cứ cho trực tiếp vô hết luôn. Còn nếu mà có thời gian nữa thì các bạn cứ cho hết 700ml nước này vô rồi cái mình khuấy bột. Sau đó thì mình lắng, chắc cái nước trong mình bỏ đi thì mình bù lại cái phần nước lọc khác thì bánh của mình nó càng dai ngon ha. Còn không có thời gian thì các bạn cứ khuấy đều, sau đó mình để yên cho bột nghỉ nửa tiếng là được à. 200g thịt nạc để làm phần nhân bánh. Còn này là 3 cái tay nấm mèo đen nè, mình đã ngâm nở mềm trước rồi đó. Chút nữa mình cắt nhỏ nhỏ ra. Một ít hành lá, thêm ngò rí nữa nha, cho nhân của mình nó thơm ngon. Nửa cái củ cải đỏ hay là củ cà rốt nè. Mình có tiếp hành tím và tỏi, chút mình băm. Rồi bây giờ sẽ xắt nửa cái củ cà rốt ra, các bạn xắt hạt lựu. Đó, cái phần nhân bánh cuốn thì không có cần cà rốt, nhưng mà mình thích ăn có thêm rau củ giống như là bánh ướt truyền thống vậy đó thì phải có cà rốt và củ sắn. Nhưng hôm nay mình sẽ không dùng củ sắn ha, mình chỉ dùng thịt và cà rốt nấm thôi. Là nhân của mình nó cũng ngon lắm rồi, nó có thêm cái rau củ ăn nó cũng không có bị ngán nữa. Nấm mèo các bạn cũng cắt nhỏ nhỏ rồi cái mình băm ra cho nó hơi nhuyễn nhuyễn một chút. Nấm mèo cho vào trong nhân thì bánh của mình nó giòn giòn, ăn nó cũng ngon. Hành lá và ngò cũng cắt nhỏ nhỏ ra luôn ha. Mình cắt tất cả các nguyên liệu đi rồi cái mình quay qua mình băm hành tím và tỏi. Bây giờ sẽ bắt đầu đi phi thơm. Cho vào trong chảo khoảng 2 muỗng canh dầu ăn ha, các bạn sẽ phi thơm hành tỏi. Rồi mình lấy phần thịt vô mình xào. Để lửa lớn nha, cho thịt của mình nó săn. Ở đây là mình dùng cái phần thịt nạc vai hay là nạc dăm nè, thì nó mềm ăn nó không có bị khô. Rồi cho tiếp củ cà rốt vô luôn, mình cũng xào, và nấm nè. Cho hết hai nguyên liệu này vô luôn ha. Các bạn cho củ vô rồi thì mình để mức lửa trung bình để cho phần cà rốt nó chín. Mình sẽ nêm 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường, cuối cùng là chút xíu tiêu xay. Rồi trộn đều tất cả cho gia vị nó ngấm. Cái phần nhân này mình làm cũng vừa ăn thôi, đừng có quá mặn. Hành lá và ngò cho vô sau cùng ha, các bạn xóc đều lên nữa rồi mình tắt bếp được rồi. Bột này mình để nửa tiếng, bây giờ cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Một ít hành lá và ngò nè, hồi nãy mình còn chừa lại mình cho vào trong bột luôn. Khi các bạn tráng bánh cái bánh của mình nó thơm, nó dậy cái mùi hành lên ăn nó cũng ngon hơn so với các bạn không có cho hành vào trong bột. Khuấy đều lên nữa là được rồi. Mình dùng bên đây là cái dĩa mình lót cái màng bọc, quét sơn lớp dầu một chút nữa mình sẽ úp bánh ra. Cũng quét dầu vào trong chảo, làm nóng chảo với lửa nhỏ vừa. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót bột vô ha. Mình thích cái bánh mỏng thì gót bột mỏng rồi cái lắc đều cái chảo. Còn thích cái bánh nó hơi dày dày một chút thì cho bột nhiều một chút, đậy nắp chờ cho nó chín. Khoảng 1 phút là bánh nó chín nè. Cái hơi nó bốc nhiều lên trên cái nắp là bánh nó vừa ngon. Bây giờ sẽ lấy cái dĩa này các bạn để lên cái chảo úp ngược ra. Vậy là có cái bánh cuốn. Rồi mình tráng tiếp cái bánh thứ hai ha. Các bạn cho bột vô là phải lắc bột liền cho nó rải đều xung quanh cái chảo Nhớ là để lửa thấp nhất luôn. Quay qua bên đây là bắt đầu đi cuốn cái phần bánh này được rồi. Các bạn nhanh tay mình cuộn nó vô, để một chút nữa cái bánh kia nó chín nhanh lắm Cuộn xong là úp ngược cái bánh kia ra là mình có thêm cái bánh khác nữa rồi. Vừa cuốn là vừa tráng luôn.
Rồi xong rồi nè ha, nhìn bánh quá trời hấp dẫn luôn á. Quay qua cái bánh này, nhớ là phải đậy nắp và để lửa thiệt là nhỏ để cho cái bánh nó có hơi á, nó chín từ từ thì bột của mình nó mới dai ngon. Rồi bây giờ sẽ cho cái dĩa lên, các bạn úp ngược nó ra, cái dĩa hay là cái nắp gì cũng được hết. Cuốn tiếp cái bánh thứ hai ha, các bạn tráng xong cái để đó cho nó chín, quay qua bên đây cuốn, quay trở lại là cái bánh của mình nó được rồi, nó chín là được rồi. Cứ làm lần lượt vậy đó, nhanh lắm, làm chút xíu là đã có bánh ngon rồi. Trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết đó, mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm, giá cả phù hợp và mua ủng hộ mình ha. Với lượng bột này thì mình làm được 20 cái bánh giống vậy nha. Bánh cũng lớn, không có quá nhỏ đâu. Mình ăn kèm là nước mắm chua ngọt, rau cải sắc nhỏ nè, dưa leo nữa. Mình sắc nhỏ tất cả mình cho vô ăn cùng thì bánh của mình á không có bị ngán. Bánh cuốn thịt hay là bánh ướt nhân thịt vừa ngon vừa dễ làm thì nhanh bằng cái chảo, không có cần phải nồi hơi hay là các bạn dùng cái khuôn tráng vải gì hết á. Làm kiểu này bảo đảm ăn ghiền luôn các bạn. Hôm trước mình đã chia sẻ cái món bánh cuốn ngọt với lá dứa nhưng dừa đậu xanh rồi đó, được rất là nhiều các bạn yêu thích. Thì hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ cái món bánh cuốn thịt. Bánh cuốn này thì ăn no luôn, không hề ngán. Bữa nào mà làm biếng nấu cơm á, các bạn làm món bánh này ha, ăn cả nhà luôn. Khỏi cần nấu cơm làm đồ ăn mà bánh vẫn no đầy đủ dinh dưỡng. Làm một dĩa bánh vậy là ngon lắm rồi. Còn thích đậm vị hơn nữa thì cho thêm chả giò hoặc là chả lụa sắc nhỏ, các bạn cho vào mình ăn cùng ha. Hôm nay thì mình chỉ ăn đơn giản vậy thôi, chan thêm nước mắm nữa. Và nhớ là phải có dưa leo hoặc là rau cải sắc nhỏ. Còn muốn ngon nữa thì có giá mình trụng cho lên. Có nhiều rau cho vào thì các bạn ăn nó không ngán, ăn được nhiều. Món bánh cuốn này mình thấy ai cũng rất là thích luôn, mà làm thì dễ. Các bạn có thể áp dụng cả nhà thưởng thức mà không cần phải sợ là quá cực công. Ngon lắm các bạn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng ha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Nếu mà các bạn muốn mua thêm các sản phẩm thì bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm phù hợp và mua ủng hộ kênh mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.